đây là wheel khởi động máy nha. Cái này là đóng le nè, trước khi dùng đóng le, mở le, khóa xăng, mở xăng. Cái này là tắt, cái này là mở, tắt, mở. Cái này là không quay lưỡi, quay lên trên sẽ quay lưỡi, quay cái lưỡi này nè. Còn cái này là ga, cái này là thắng, cái này là số, khi mình chạy mình vô số là nó chạy tới hoặc nó quay lưỡi khởi động nha mọi người.